một thử thách nhớ đời. Chuyến đi đầu tiên không có mẹ, những chiếc camera và micro được giấu kỹ đã ghi lại cho chúng ta thấy sự thông minh nhanh nhẹn của những đứa trẻ, những khoảnh khắc phản ứng bất ngờ, những giọt nước mắt, những nụ cười của những đứa trẻ khi chúng tự trải qua một thử thách lớn trong đời, để chứng tỏ dù 3 hay 5 tuổi thì chúng con đã lớn khôn theo một cách đặc biệt. Xin chào mừng quý vị khán giả đang đến với chương trình Con đã lớn khôn. Thưa quý vị, đây là một chương trình truyền hình thực tế kể về một cái chuyến hành trình rất là thú vị của các bé ở độ tuổi là từ 2 đến 5 tuổi. Chương trình với sự tài trợ của nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk. Cùng có mặt tại phim trường ngày hôm nay với Thanh Thảo còn có những vị khách mời rất đặc biệt. Đó là cô Lê Thị Mỹ Châu, hiệu trưởng của trường mầm non Công dân Quốc tế. Và một phụ huynh của một trong những nhân vật chính có mặt ngày hôm nay, đó là chị Minh Thủy, là phụ huynh của bé Thủy Anh, hay có tên gọi ở nhà là bé Suri. Và thưa quý vị, còn có những sinh viên của khoa sư phạm mầm non trường Đại học Sài Gòn. Lần đầu tiên rời xa vòng tay bố mẹ, các bé sẽ phải đối đầu với thế giới rộng lớn bên ngoài như thế nào? Bây giờ mời quý vị cùng đến với cuộc hành trình đầu tiên của ngày hôm nay và cùng gặp gỡ với cô bé Suri đáng yêu. Hôm nay chúng ta đến với một khu dân cư mới tại đường Dương Quảng Hàm, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Tại đây, nổi bật nhất là một ngôi nhà màu hồng xinh xắn. Chủ nhân nhí của ngôi nhà là cô bé dễ thương Suri, 2 tuổi 6 tháng. Cô bé sống tại đây với ba, mẹ, anh trai, anh gấu 3 tuổi rưỡi. Tinh nghịch hoạt bát, nhưng Suri cũng đã rất ra dáng một thiếu nữ điệu đà, yểu điệu thục nữ khi sở hữu nguyên một bộ sưu tập dây cột tóc và các loại vòng, cả một tủ giày rất lớn. Cô bé cũng đặc biệt cá tính khi biết tự lựa chọn trang phục cho mình. Biết rõ cá tính của cô con gái nhỏ, hôm nay trước khi giao nhiệm vụ cho cô bé, mẹ để cho Suri tự chọn trang phục yêu thích của mình như một cách lên giày cót tinh thần. Anh gấu mới bị ngã gãy tay và đang ốm, mẹ phải ở nhà chăm anh, nên hôm nay bé Suri sẽ thành cô trợ thủ đắc lực của mẹ, mang táo và bánh qua biếu bà Phúc. Khi trở về, bé sẽ mang một bó hoa lây ơn bà Phúc mua dùm về nhà cho mẹ. Có bao giờ mà bố mẹ mà giao cho bé một cái thử thách lớn như vậy chưa? Chưa bao giờ, chứ chưa bao giờ buông bé ra cả. Như vậy thì ngày hôm nay Suri sẽ có một cái cuộc hành trình hoàn toàn mới. Gọi là mới nhưng mà cũng không mới, bởi vì bé rất là quen thuộc với đoạn đường này. Thế nhưng ngày hôm nay Suri sẽ phải đi một mình. Không biết là em có hoàn thành được nhiệm vụ hay không? Chúng ta tiếp tục theo dõi nhé. Nhà bà Phúc cách nhà Suri khoảng 500 mét. Bà là người đã chăm sóc Suri từ khi mới ra đời cho đến khi cô bé bắt đầu đi học mẫu giáo. Mọi lần mỗi khi sang nhà bà, Suri đều có mẹ đi theo sau, và vật mang nặng nhất của cô bé chỉ là 2 chùm chìa khóa. Nhưng sao hôm nay túi táo lại nhiều thế kia? Sao Suri xách nổi đây? Thế mẹ nặng quá không muốn xách rồi. Giờ thì túi táo của bà chỉ còn 2 quả, nhưng bà sẽ thông cảm thôi, vì Suri còn nhỏ mà. Nào lên đường thôi. Nhưng đột nhiên cô bé quay trở lại, hình như Suri nhớ ra điều gì đó. Mẹ lấy nón cho con rồi đi nha. À, thì ra là cô bé quên nón. Đúng rồi, nắng thế sao mà đi được chứ? Rồi, đi rồi. Giờ thì tư trang đã đầy đủ. Tạm biệt mẹ, Suri lên đường đây. Có quay lại nhìn coi mẹ có đi theo không? Nhưng kìa, cô bé đã đứng lại. Hình như Suri lại quên gì chăng? Vẫn nghĩ là mẹ sẽ đi theo con. Suri ơi! Suri ơi! Mẹ đây nè, đi ơi! Con đi sang bà Phúc đi. Đây, mẹ đây. Mẹ đây. Đi con, đi sang bà Phúc. Ôi, nặng quá hả? Nặng quá. Đi con cầm đi sang bà Phúc nha. Không được rồi, anh gấu đang bệnh, lại còn gãy tay nữa. Mẹ phải ở nhà dỗ cho gấu nín rồi. Suri phải đi làm nhiệm vụ giúp mẹ thôi. Đem khoai về cho mẹ nữa nha. Rồi. Con nói với bà Phúc là gấu bị gãy tay rồi nha. Gấu bệnh rồi.
Đã ra khỏi cửa hơn 5 phút, nhưng Suri vẫn đang vòng đi vòng lại, tự tin đi giúp mẹ. Nhưng giờ sao con đường trước mặt bỗng dài vô tận, mà mẹ thì lại không ở bên. Suri bé bỏng có vẻ đang thực sự bối rối giữa hai sự lựa chọn, quay về hay đi tiếp đây. Cuối cùng cô bé quyết định tiếp tục lên đường. Đường còn xa mà túi táo và túi bánh mỗi lúc càng nặng thêm. Cô bé bắt đầu phải gồng lên để túi quà khỏi lê xuống mặt đất. Mẹ thì đang lo quá đây. Dạ tôi nghĩ là con đường sao mà nó dài quá. Đúng rồi. Đang rắm rứt khóc đây, đang sợ cái điều gì đây. Lần này thì có vẻ bé Suri đã nản chí thật sự. Dường như cô bé muốn bỏ cuộc để quay về nhà. Ồ không, vẫn khóc, thậm chí là khóc to hơn. Nhưng cô bé vẫn đang thẳng tiến về phía nhà bà Phúc. Mà vẫn cố gắng mà cầm. Rồi bây giờ là hai túi quà chỉ còn có một tay thôi. Nín rồi. Cái tay kia để chùi nước mắt. Cái tay kia mắt chùi nước mắt. Rồi. Cuối cùng cũng tới nhà bà rồi. Vừa nghe tiếng khóc của cô bé, bà Phúc ngay lập tức lao ra ôm cô cháu gái bé nhỏ vào lòng. Đây mẹ đây. Đó, con uống đi. Ai mua cho con rất đẹp đấy. Vừa bất ngờ vừa cảm động, bà Phúc vẫn liên tục hỏi thăm Suri. Nhưng cô bé thì có vẻ rất kiệm lời, không hiểu Suri bé bỏng đang mệt hay cô đang khoan khoái thưởng thức chiến công của mình đây. Được bà cho nghịch nước. Giúp bà tưới và chăm sóc cây cối trong sân chính là một trò chơi yêu thích của bé. Bởi vì cái lúc này là con biết con cảm thấy yên tâm nhất vì có cái người thân của mình ở kế bên rồi. Đây rồi, chờ đang đứng Suri. Vậy là Suri phải tạm dừng thú vui và mang hoa về nhà cho mẹ thôi. Nhưng cô bé thì hoàn toàn chưa có ý định về nhà lúc này. Trong khi đó, mẹ Suri bắt đầu lo lắng cho cô bé. Con cầm hoa về cho mẹ đi không? Nhanh lên, để hôm thời trời nắng đó, con cầm hoa về cho mẹ nha, để bà đi chợ nha. Nha. Mà sao nói chuyện điện thoại lại chỉ có lắc và gật thế kia? Thì sao mẹ hiểu được hả Suri? Nè. Ôm hoa về cho mẹ nha, mẹ chờ nha. Đó, mẹ nói sao? Mẹ chờ đó, để cho bà đi chợ nha. Đó, mẹ chờ đó. Cuộc điện thoại của mẹ có phần Con ôm giúp hoa. cô bé nhớ tay nhiệm vụ chưa hoàn thành. Mẹ. Giờ thì chia tay bà và trở về nhà thôi. Mẹ đang chờ rồi. Nhưng ơ kìa, sao thế nhỉ? Sao cô bé lại lúng túng thế kia? Chẳng lẽ cô bé lại quên mất đường về? Không còn ai, Suri bé nhỏ quay sang cầu cứu ngay chú quay phim đang cải trang bên cạnh. Nhưng sao chú không trả lời Suri thế? Suri sợ lắm rồi đây này. Và thế là... Ôi trời ơi. Em thấy là sao bây giờ không ai giúp mình, chỉ có một mình thôi. Nhưng khóc mãi mà cũng chẳng có hiệu quả. Chẳng ai chịu ra dỗ Suri cả. Đã thế không cần khóc nữa. Cô bé bắt đầu đi về. Bó hoa có vẻ như nặng nề với con đây. Có chuyện gì thế? Sao quay lại vậy Suri? Thì ra lý do là đây. Con chó nhỏ của cô hàng xóm lần nào gặp cũng dọa làm Suri phát khóc. Mà sao hôm nay nó biết Suri đi một mình để ra bắt nạt thế nhỉ? Phải tránh đi thôi. Con chó cuối cùng cũng hiểu là Suri hôm nay đã lớn. Nó đành chịu bỏ cuộc. Nhưng một sự cố mới lại xảy ra. Đôi dép đẹp mẹ mới mua, không hiểu sao lại bung ra chẳng đúng lúc tí nào. Lạ thay, Suri bé bỏng chỉ lo lắng, chỉ vội vàng nhặt lấy bó hoa của mẹ mà không hề khóc. Bác bây giờ là bị phát rồi. Đổi cách cầm nữa coi có nhẹ hơn không nhỉ?
Chiếc dép đứt đã thực sự thành một trở ngại nghiêm trọng, thậm chí đến từng bước đi của cô bé giờ cũng khó khăn. Thật là phiền phức quá đi mà, lần sau phải cảnh giác với mấy đôi dép sành điệu này hơn mới được. Cố lên nào Suri, sắp về tới nhà rồi. Mẹ và anh gấu đang mong Suri mau về đó, cố lên nào. Cuối cùng người vận chuyển tí hon của mẹ đã về đến nhà. Tới nhà rồi, hoan hôn Suri. Ôi trời ơi, con giỏi quá. Ui, bà gửi hoa cho mẹ. Hôn kìa em hôn. Chú đi mang hoa về cho mẹ hả? Đây, đi. Cái hoa này mình làm gì nhỉ? Chiều hôm đó, Bác vừa coi đến lấy nhà, cái- bà đã được cô con gái khoe ngay chiến tích mới của mình. Em đi đâu về mệt phải không? Tại sao mày đau chân đau rồi? chân? À đây này, đúng rồi, đau chân này tại cái giày hả? Bật Đúng đầu bút rồi, điện. bà cứ xoa bóp Rồi như con đem thế, đồ sang cho bà rất dễ Phúc hả? chịu. Mà dép đẹp mẹ mua bị hỏng rồi, mai bà lại mua cho Suri đôi dép mới. Lần này mua hẳn đôi guốc cao gót cho dễ đi nghe ba. Có thể thấy là cô bé Suri tí hon của chúng ta đã hoàn thành được nhiệm vụ một cách là rất là xuất sắc. Và thưa quý vị, đây cũng là lần đầu tiên chị Minh Thủy được xem những cái thước phim này, cho nên là chắc là chị rất là nhiều cảm xúc muốn bày tỏ, đúng không ạ? Khi mà bé về thì mình có hỏi là sao con đi con lại khóc? Thì bé mới nói là tại con nhớ mẹ. Rồi. Nhưng mà em cũng hơi thắc mắc là tại sao lúc mà té xong rồi đứng lên thì lại không khóc miếng nào? Ở cái tâm lý một đứa trẻ nó vượt qua được cái ngưỡng gọi là mình phải đi phải làm, thì buộc lòng là cái mục đích của con bây giờ là chỉ là cái nhà để đi về, cho nên những cái gì trước mắt đó, các con sẽ vượt qua được hết. Mẹ thấy ngày hôm nay là Suri của mẹ là đã khôn lớn lên rất là nhiều, đã trưởng thành mà cảm giác như là mạnh mẽ hơn, con can đảm hơn. Mình vốn là mình biết bé tự lập, nhưng mà ngày hôm nay coi thì thấy bé lì hơn mình nghĩ. Câu cuối cùng mẹ chốt lại là ngày hôm nay Suri lì hơn mẹ nghĩ. Cảm ơn mẹ Minh Thủy đã đến với chương trình. Bây giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục gặp gỡ với chị Phương Oanh, đó là mẹ của bé Hoàng Ân, có tên ở nhà là bé Mickey, nhân vật thứ hai trong ngày hôm nay. Mời chị Phương Oanh ạ. Vâng ạ, và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi cuộc hành trình thứ hai trong ngày hôm nay. Cậu bé này thì thậm chí là còn nhỏ hơn Suri 1 tháng tuổi nữa cơ. Và không biết là cái thử thách khó khăn trước mắt của cậu bé sẽ là như thế nào. Chúng ta cùng tiếp tục theo dõi nhé quý vị. Khu cư xá Ngân Hàng là một khu dân cư nhỏ, thanh bình nằm bên bờ sông Sài Gòn tại phường Tân Thuận Tây, quận 7. Trưa nay, gia đình Mickey sẽ đón một vị khách đặc biệt, một người mà Mickey yêu quý, đó là... Kêu cô Phương qua hả? Rồi cô Phương qua rồi xong rồi ăn cơm với Mickey luôn phải không? Rồi chở Mickey đi chơi luôn phải không? Rồi cô Phương thích ăn gì? Ăn canh cua hả? Cô Phương là vợ sắp cưới của cậu Mickey. Cô rất yêu quý và cưng chiều cậu cháu dễ thương này. Và thế là... Phương nha. Con ra ngoài chợ. Cái cô bán cua á, con nói cô ơi bán cho mẹ con được cái cua. Thử thách hôm nay dành cho Mickey tưởng khá đơn giản. Cậu sẽ phải một mình đi chợ mua cua cho mẹ. Khu chợ chỉ cách nhà bé khoảng 300 mét đường thẳng. Nhưng với một cậu bé chưa đầy 2 tuổi rưỡi thế này, đây quả là một thử thách nhớ đời. Liệu Mickey có thực hiện được nhiệm vụ này? Mẹ Oanh để cho bé đi chợ một mình. Em thấy chợ là một cái chỗ rất là đông người. Vậy thì chị có lo là bé sẽ lạc không? Đến lúc mà cho bé đi á, mình ở nhà mình run lắm, bởi vì mình không biết là bé có qua đường được không. Rồi hồi giờ đi chợ thì đi với mẹ, hôm nay thì đi một mình, không biết là cô cậu đi như thế nào nữa. Nhưng mà em nghĩ mình cũng muốn cho con mình tập tính tự lập từ nhỏ đó, cho thôi. Sẵn có cơ hội thì mình muốn cho bé thử thách một lần xem sao. Ngày hôm nay cha, nhiệm vụ này coi bộ là khó khăn đây. Vậy thì chúng ta hãy cùng theo dõi xem là ngày hôm nay Mickey có thực hiện được nhiệm vụ của mình không quý vị nhé. Cái con tới chỗ ngã ba á, cái con dừng lại con coi có xe không, con mới đi qua đường. Mẹ thì đã dặn dò rất kỹ cho chuyến đi lần đầu tiên trong đời của cậu con trai. Nhưng rõ ràng là phải đi một mình, mà không có mẹ đi cùng thế này thì Mickey chẳng muốn chút nào. Mà con đi vô xíu rồi mẹ ra. Mẹ đi với con, mẹ đi với con. Đi trước đi. Thánh giống mà sợ gì? Con là thánh giống mà, đi đi con. Đúng rồi, thánh gióng thì phải dũng cảm mà. Lên đường thôi.
Nhưng sao Mickey vẫn chưa đi nhỉ? À, thì ra đã có một sự hiểu nhầm nho nhỏ. Câu nói của mẹ hình như đã khiến cậu bé nghĩ rằng mẹ dỗ em rồi sẽ đi sau. Mickey vẫn cứ ngồi chờ mẹ. Ôi, nhưng sao hôm nay mẹ Oanh làm gì mà lâu thế nhỉ? Đã hơn 10 phút rồi. Anh cứ đứng chờ hoài luôn. Chán quá, mẹ Oanh ơi. Chán quá đi kìa. Bắt đầu nói một mình đó. Lâu quá đi phải không? Ủa, có Dữ luôn. Chờ mãi đến hơn 15 phút mà chẳng thấy mẹ ra. Lần này Mickey quyết định đi một mình. Nhưng đột nhiên... giật mình. Giật mình. Mình tưởng con chó. Rồi giật mình làm mình tưởng con chó rồi, anh thấy thương không? Thánh gióng mà, sợ gì chứ? Tưởng kia mày. Nạt chú chó thì oai như vậy. Nhưng nạt xong thì... Vẫn ngồi chờ. Thôi, chẳng biết con chó to hay nhỏ, cứ tránh vậy cho chắc ăn. Và thế là Mickey lại ngồi chờ. Cái gì thế nhỉ? Các anh chị đi đâu mà hát múa vui thế kia? Lần này sự xuất hiện lớp học ngoại khóa của các anh chị mẫu giáo có vẻ khiến tinh thần Mickey hào hứng hẳn lên. Lên đường thật nào. Đi theo rồi đó. Giờ thì trở ngại đầu tiên của Mickey mới thực sự xuất hiện. Phải đi qua ngã tư này, nhưng mẹ lại dặn là không được qua đường một mình. May quá, một vị cứu tinh đã xuất hiện. Đây, qua hoa rồi nha. Trở ngại đầu tiên thế là đã được giải quyết. Phù, cuối cùng thì cũng tới chợ rồi. Sự xuất hiện của vị khách đặc biệt khiến khu chợ sôi động hẳn lên. Nhưng sao bà bán cua thì mời nhiệt tình thế kia mà cậu bé vẫn đi thẳng thế nhỉ? À, thì ra thứ mà bé Mickey sợ nhất chính là con cua. Hôm nay bà bán cua có thêm một cô trợ thủ tí hon. Vẻ dũng cảm, xông xáo của cô nàng hạt tiêu có vẻ là Mickey chú ý. Bình thường là mình vẫn mua cua ở chỗ đó, ngay cái chỗ người quen đó. Giờ thì không còn sợ nữa. Đâu con mua bao nhiêu nào? Con mua bao nhiêu? Mọi ngày gấp cua tất nhiên là việc của mẹ, nhưng hôm nay Mickey đích thân chọn từng con. Dây điện á. Việc này hóa ra khá khó khăn. Sao gấp mãi mà mấy con cua này chẳng chịu vào thùng thế nhỉ? Bình thường chị có cho bé gấp cua như vậy không chị? Thường cũng bắt chước mẹ gấp cua. Nhưng chỉ lát sau, Mickey đã gấp rất thành thạo. Đến lượt lũ cua cuống cuồng. Giờ thì đừng hòng mà mong trốn thoát được với một tay thợ bắt cua thiện nghệ đến thế này. Cua đã cân xong, tiền cũng đã trả đầy đủ cho bác bán cua rồi. Nhưng... Mẹ đâu? Thì ra Mickey vẫn đang mong mẹ đến đón cậu. Nhưng mẹ đang phải ở nhà coi em mà. Mau mau về thôi nào Mickey. Ngoan lắm vậy. Trời ơi, tội nghiệp con quá. Đây con đi này về mẹ nhá. Đi này. Đi để mẹ chờ con đó. Bịch cua nặng quá. Mẹ chờ con đó, con về mẹ đi. Con mang đồ về cho mẹ đi. Có vẻ như Mickey đã nhớ ra mình là thánh gióng của mẹ. Giờ thì cậu bé nín hẳn. Nào ta về thôi. Nhưng kìa, Mickey đã lại dừng lại. Lần này là chuyện gì đây? Anh trả tiền đầy đủ rồi mà. Sao giật giỏ của anh? Thì ra không phải là đòi tiền. Nhưng cô bán hàng tí hon không sợ xe đụng. Nắm tay dắt anh đi kìa. Trời ơi, chị nhỏ kia này chưa? Anh có vẻ ra rất là e dè nha. Cô bé tiếp tục tiễn Mickey ra đến tận ngã tư. Nhưng không biết là tiễn Mickey hay là tiễn con gấu này đây. À, thích con gấu của anh. Cuối cùng là đi theo anh là vì cái này đây. Ơ kìa, làm gì thế kia bé ơi?
Hai con đi đâu đây? Con đi về à? Thì chú đưa con về nhá. Nhà con ở đâu? Phù, may quá, lại thêm một vị cứu tinh nữa xuất hiện rồi. Nhà con ở chỗ nào chỉ đường chú được. Thôi chị kia chỉ. Con chào em đi, bye bye em đi. Được chưa? Hả? Nào. Tạm biệt chú nhé, Mickey về nhà đây. Lại thêm một ngã tư nữa, mà lần này thì chẳng còn vị cứu tinh nào nữa cả. Mẹ dọn rồi, qua ngã tư phải đợi hết xe, phải nhờ người giúp mới được qua đường mà. Đành ngồi đợi vậy. Đã hơn 10 phút rồi đấy. Hết xe rồi, thôi cứ tự mình qua đường vậy. Chó, lại là một con chó nữa. Lần này thì nó chặn đường đi của Mickey hẳn hoi, chứ không thèm sủa vọng ra như hồi sáng. Nhưng Mickey đâu còn sợ nữa. Lần này anh chàng đứng hẳn lại để thi gan với chú chó. Cuối cùng con chó nản chí phải bỏ cuộc. Đúng rồi, phải thế chứ. Mickey lớn rồi, thánh gióng của mẹ không sợ gì nữa. Bước mau thôi. Phù, cuối cùng cũng đã về tới nhà rồi. Em trai thấy anh Mickey giỏi không nào? Tự đi chợ một mình này, tự tay bắt cua này, khuất phục cả một con chó dữ này. Giờ thì uống sữa, rồi gọi điện thoại khoe chiến tích với cô Phương thôi nào. Trưa nay nhà mình có canh cua ngon rồi, là công của Mickey đấy. Mẹ ơi, con đã lớn khôn rồi. Công nhận là khi xem một cái đoạn clip như thế này thì em thấy là mẹ Oanh cũng can đảm lắm á, khi mà dám cho con ra chợ rồi cho con gắp cua nữa chứ. Lúc mà mình coi xong thì mình cũng không nghĩ là bé nó hoàn thành được. Nhưng mà tự nhiên khi mà về thấy một bịch cua cháu xách về thì lúc đó em cũng hơi bất ngờ. Bất ngờ và cũng thấy vui lắm. Ở đây thì động lại là một cái câu nói rất là dễ thương, lúc mà bé gái nhỏ mà bước ra chạy trước anh là anh sẽ nói liền cẩn thận xe đụng đó. Là có nghĩa là anh biết khi mà chạy như vậy là sẽ có một cái sự nguy hiểm. Mà cái này thì thấy là giống như là con rất là giỏi đi đường ngã tư là đứng lại để chờ xe, chờ người dắt. Cháu có một cái nói chung có khả năng là nhớ rất là giỏi, cho nên là chỉ cần dặn như một lần là cháu nhớ. Như vậy thì cái việc mà cho con mình những cái kỹ năng đơn giản bình thường giống như tiếp xúc với người lạ, rồi những kỹ năng qua đường và hoặc là xe nhiều lắm, cẩn thận có chừng đụng xe, đó là những kỹ năng mà ở đây mẹ mình đã dạy cho con rất là tốt. Và thưa quý vị, mặc dù là ở cái độ tuổi còn rất là bé, chỉ hơn 2 tuổi thôi, thế nhưng mà Suri và cả Mickey ngày hôm nay đã để lại trong lòng khán giả rất là nhiều những cái ấn tượng. Và đây cũng là những cái bài học rất là bổ ích, những cái bài học đầu tiên mà chỉ có chính bản thân các bé mới có thể học được. Và chắc chắn sau này khi mà gặp những trường hợp như vậy thì bé sẽ có được những cái cách xử lý hoàn toàn hợp lý. Đó chính là ý nghĩa mà chương trình muốn mang đến cho tất cả quý vị. Cũng xin được cảm ơn nhà tài trợ, đó chính là nhãn hàng sữa tươi sạch TH True Milk đã đồng hành cùng chương trình Con đã lớn khôn. Đến đây thì chương trình xin được khép lại. Xin chào tạm biệt quý vị và hẹn gặp lại.